Vâng, hành động của cá voi nhà táng đã chứng minh cho chúng ta thấy rằng không chỉ loài người mới có bản năng bảo tồn dòng máu hoặc tương trợ lẫn nhau, mà loài vật cũng có thể làm những điều tương tự. Và có lẽ vì thế mà mọi sự sống trên trái đất này đều có một ý nghĩa riêng, phải không thưa quý vị? Và những thông tin vừa rồi đã khép lại Thế giới đa sắc của kỳ này. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ quen thuộc của tuần sau.